Chú ý hít thở sâu. Sau đó, hai tay duỗi thẳng, đặt trên mặt đệm. Điều chỉnh nhịp thở. Từ từ trở về tư thế ban đầu, tiếp tục luyện tập. Tư thế cái cuốc. Nằm ngửa, hai tay đặt hai bên người. Nhấc hai chân lên cao, rồi gập lại với thân trên, sao cho đầu gối gần chạm đỉnh đầu. Hai tay giữ cố định. Từ từ thở ra, nhấc cao chân sao cho vuông góc với phần thân trên. Hai chân từ từ hạ xuống, duỗi thẳng. Động tác thực hiện nhẹ nhàng, từ từ.
Sau đây, các bạn sẽ tập liên hoàn các động tác yoga để giúp tăng cường hệ sinh dục một cách toàn diện nhất.